Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta tiếp tục series các món chay nha. Mình sẽ cùng các bạn làm chả giò chay với nguyên liệu đơn giản, có gì dùng đó, nhưng ngon không kém chả giò truyền thống. Lại rất thanh đạm nên ăn nhiều mà không hề ngán luôn. Chỉ cần vài mẹo nhỏ lúc sơ chế nguyên liệu. Cách cuốn chả giò rất dễ nhưng hiệu quả sẽ giúp thành phẩm chả giò chay giòn thiệt giòn, màu đều, đẹp, không bị sậm đen. Nhân bùi thơm, chấm nước mắm chay pha đặc biệt ngon khỏi chê luôn. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay nhé. Các bạn đừng quên bấm đăng ký để nhận được những video nấu ăn mới nhất của mình nha. Mời các bạn tham khảo thành phần nguyên liệu đơn giản trước khi thực hiện nhé. Các bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nhà bếp mà mình sử dụng dưới phần thông tin mô tả của video nha. Đầu tiên mình cho nước ấm vào ngâm bún tàu. Mình ngâm 10 phút nha các bạn. Cũng tùy loại bún tàu mà thời gian ngâm có khác nhau, nên các bạn lưu ý nha. Khi vớt lên các bạn thấy bún nó mềm như vậy là được rồi. Mình vớt bún tàu ra rổ cho ráo nước luôn. Và mình dùng kéo cắt bún tàu ra từng đoạn dài khoảng 5 cm cho dễ ăn ha. Tiếp theo thì mình cho nước sôi vào ngâm đậu hũ khoảng 5 phút để đậu hũ bán đi mùi chua đó các bạn. Mình dùng đậu hũ trắng loại mềm chứ không phải là đậu hũ non nha các bạn. Xong rồi mình dùng muỗng tán cho đậu hũ tơi ra và mình cho hết vào bao vải này để vắt cho ráo nước. Mình vắt ráo thôi chứ không cần vắt khô nha các bạn. Đậu xanh này thì mình đã ngâm nở và rửa sạch. Bây giờ mình cho đậu vào xửng hấp 15 phút với lửa vừa. Đậu chín mềm như vậy là được rồi nè các bạn. Củ sắn sau khi gọt vỏ rửa sạch thì mình dùng cái bào này bào nó ra. Và mình rắc vô nửa muỗng cà phê muối để củ sắn nhả bớt nước đó. Chờ 5 phút. Sau đó mình cho vô túi vải vắt ráo nước luôn. Mình có thể thay thế củ sắn bằng su hào hay là củ cải trắng cũng được ha. Tiếp theo thì mình bào cà rốt thành sợi ngắn ngắn như thế này để lát nữa mình dễ cuốn chả nha. Mình dùng cái bào này bào khoai môn luôn. Các bạn có thể thay thế khoai môn bằng khoai lang cũng được. Lưu ý là các loại rau củ để cuốn chả giò chay thì các bạn có thể sử dụng và thay thế tùy thích. Có gì thì mình dùng nấy nha. Chỉ cần nhớ là vắt cho ráo nước đối với những rau củ chứa nước nhiều để bảo đảm là chả giò của chúng ta được giòn hơn ha. Nấm mèo này thì mình đã ngâm nở và rửa sạch. Mình cắt nhỏ ra như thế này. Không nhuyễn quá để khi ăn giòn hơn đó các bạn. Tiếp theo thì mình cắt hành. Nếu có thể các bạn dùng hành bơ rô sẽ thơm hơn. Hôm nay thì mình không có hành bơ rô nên thay thế bằng gốc hành lá. Cắt nhỏ ra để chút nữa mình phi thơm. Và mình cắt thêm một ít lá hành nữa nha các bạn. Cắt chanh này ra luôn. Băm thêm vài trái ớt để lát nữa cho vô nước chấm. Cho vào chảo 4 muỗng canh dầu và mình cho gốc hành vào phi vàng nha. Các bạn có thể thay thế bằng hành bơ rô hoặc là hành tím sẽ thơm hơn nha. Mình phi vàng như vậy là được rồi nè. Mình đổ ra rây cho ráo dầu ha. Tiếp theo thì mình cho vào chảo 1 muỗng canh dầu hành phi. Và mình cho đậu hũ đã vắt nước ráo lúc nãy đó vào xào với lửa vừa nha. Và mình nêm vào 1 muỗng cà phê bột nêm chay, 1 muỗng cà phê đường và một ít tiêu, trộn đều lên. Khi thấy đậu hũ săn lại và bốc mùi thơm là được rồi đó các bạn. Mình cho tất cả ra tô luôn. Kế đến thì mình cho vào chảo nhiều dầu một chút để mình chiên khoai môn. Dầu nóng thì mình cho khoai vào chiên. Các bạn đừng lo khoai hút dầu nhiều nha. Khi chiên giòn khoai không hút dầu nhiều đâu các bạn. Bước chiên này sẽ giúp chả giò của chúng ta giòn lâu hơn. Tuy nhiên các bạn nào sợ dầu mỡ thì mình có thể bỏ qua bước này cũng được ha. Khi khoai săn lại thì mình dùng đũa đảo nhẹ ha. Chiên cho đến khi khoai hơi giòn là được. Không để vàng quá nha. Khoai nó sẽ bị cứng đó. Rồi mình vớt ra giấy thấm dầu cho ráo nè. Bây giờ mình sẽ trộn nhân, dùng thao hoặc khay lớn để cho dễ trộn nha. Cho tất cả nguyên liệu đã chuẩn bị vào đây. Củ sắn nè, cà rốt,
nấm mèo nè, bún tàu, đậu hũ, đậu xanh, khoai môn. Cuối cùng là hành phi và một ít hành lá nữa cho thơm ha. Tiếp theo thì mình nêm gia vị luôn nè. Cho vào đây 2 muỗng cà phê bột nêm chay, nửa muỗng cà phê muối, nửa muỗng cà phê bột ngọt, 2 muỗng cà phê đường, và một ít tiêu. Trộn cho thật là đều lên. Bột rán mí thì các bạn pha 1 muỗng canh bột mì và 2 muỗng canh nước. Khuấy đều nó sền sệt là được nha. Hoặc có thể các bạn dùng trứng cũng được. Giờ thì mình cuốn chả nha các bạn. Bánh để cuốn chả giò thì mình dùng loại Spring Home xuất xứ từ Singapore. Loại này có bán ở các chợ người châu Á hay là chợ người Việt tại Mỹ. Ở Việt Nam thì các bạn thay thế bằng bánh tráng bò bía đậu xanh, có bán ở chợ truyền thống và siêu thị nha. Mình cho khoảng 1 muỗng canh nhân vào góc xéo của bánh, gấp lại, không dàn nhân chặt hai bên đầu nha các bạn. Và mình xếp một chút góc như thế này. Sau đó mình xếp vuông góc. Và mình làm tương tự với bên còn lại. Nhẹ nhàng cuốn lại. Mình dùng bột mì dán mí nữa là xong nè. Cách cuốn này giúp hai đầu chả có nhiều nếp gấp nên sẽ dày thêm ở hai đầu. Do vậy khi chiên vàng, chả sẽ hạn chế bị đen đầu đó các bạn. Một mẹo nhỏ nữa là các bạn đừng nén chặt nhân hai đầu quá nha. Sẽ làm nhân bên trong cháy háp và chả cũng sẽ dễ bị đen đầu. Các bạn nên cho lượng nhân vừa phải bằng nhau thì những cuốn chả sẽ đều nhau và nhìn đẹp mắt hơn. Cuốn xong rồi nè các bạn. Tuy hơi nhiều công đoạn một chút nhưng ăn rất là ngon luôn. Các bạn làm nhiều, bảo quản tủ đông dùng dần rất là tiện luôn đó. Mình chiên chả nữa là xong nè. Cho dầu vào chảo nhiều để chiên ngập dầu nha. Mình thử đũa thấy dầu sôi. Rồi mình cho chả vào chiên. Mới ban đầu các bạn để lửa trung bình. Khi chả săn mặt dưới rồi thì các bạn trở qua mặt còn lại ha. Tiếp tục trở cho chả vàng đều. Khi chả gần vàng như ý, các bạn tăng lửa lớn để chả không ngậm dầu và vớt ra ngay. Như vậy là được rồi nè. Mình vớt ra rổ cho thoáng. Đừng nên xếp chả chồng lên nhau khi còn nóng. Làm vậy chả sẽ hấp hơi và dễ bị mềm. Khi chiên đợt 2 thì dầu đã đủ nhiệt. Các bạn giảm lửa chút xíu để chả giò không bị chín háp nha. Vấn đề canh lửa cũng rất quan trọng khi chiên chả giò, nên tùy theo độ nóng của bếp mà các bạn nhớ lưu ý nha. Mình pha nước chấm chay gồm có nè, 2 muỗng canh đường, 60 ml nước. Các bạn có thể dùng nước lọc hoặc là nước dừa cũng được, khoảng 4 muỗng canh đó. Mở lửa khuấy cho tan đường. Và mình tiếp tục cho vào 2 muỗng canh nước thơm, nước khóm đó các bạn. Khuấy đều lên và tắt bếp. Mình cho nước chấm ra chén. Và mình cho vào 2 muỗng canh nước mắm chay, 1 muỗng cà phê nước chanh. Và cho ớt băm vào sau cùng. Khuấy đều lên. Vì món chay nên mình không sử dụng tỏi nha. Bạn nào ăn không thuần chay thì mình có thể cho thêm tỏi cũng được. Như vậy là dùng thôi các bạn. Bây giờ mình dọn ra trang trí và mời các bạn thưởng thức thành phẩm qua màn ảnh nhỏ nha. Mình bẻ ra cho các bạn xem nè. Chả giòn rụm luôn các bạn ơi. Từng cuốn chả bên ngoài giòn xốp,
bên trong ngọt thơm, bùi và giòn của rau củ, của nấm mèo rất là thích. Mình chấm nước mắm chua ngọt cho đậm đà nè. Vị rất vừa ăn, có thể ăn nhiều mà không bị ngán đâu nha. Đặc biệt chả giữ được độ giòn rất lâu đó các bạn. Mình có thể dùng kèm với xà lách và rau thơm càng ngon hơn, và có thể dùng chung với bún trong bữa ăn chính hoặc bữa xế cũng ngon các bạn nhé. Chúc các bạn ngon miệng với chả giò chay. Nếu thích cách mình làm, nhớ like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Bấm đăng ký và bấm vào biểu tượng cái chuông để tiện theo dõi khi mình up video mới nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabìnhdương.com để xem dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.